Hayato Oshiba từng đóng Mega Red và Masaya Matsukaze từng đóng Mega Blue trong chiến đội điện tử Mega Ranger. Ryuichiro Nishioka từng đóng Gold Red trong chiến đội cứu hộ Gogo Five. Toshiya Fuji từng đóng Fire Red trong chiến đội địa cầu Five Man. Yoshihiro Matsujima từng đóng Blue Racer và Yuji Kishi từng đóng Red Racer trong chiến đội xe hơi Car Ranger. Suhei Izumi từng đóng Time Yellow trong chiến đội tương lai Time Ranger. Cố diễn viên Tatsuya Nomi từng đóng Shishi Ranger trong chiến đội ngũ tinh Dai Ranger. Masaru Shishido từng đóng O-Red trong chiến đội siêu lực O-Ranger. Kenji Oba từng đóng Battle Kenya, Denji Blue và Retsu Ichizoji trong thanh tra vũ trụ Gavan. Ngoài ra, Shurikenger còn biến thành Iko và Kota trong tập 36 và 41. 10 năm sau, cậu bé Tenkai thủ vai bởi Koumi Hashimoto đã kế thừa sức mạnh của anh để trở thành Shurikenger đệ nhị. Sau này, Shurikenger quay lại trong hình dạng của Sumuji Igasaki thủ vai bởi Toshihiro Yashiba, xuất hiện trong tập 43 của chiến đội thủ lý kiếm Ninja.